Ba tôi đưa tôi ra đầu làng một mình ba đội cả trời nắng. Trời nắng to này là gió cuốn mây trôi đưa tôi về làng, này là bóng nắng liêu xiêu theo tôi đường làng. Làng tôi quanh co có sợi rơm khô nhớ làng tôi, từng dòng hương xanh bay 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 nhớ bà tôi. Một trăm năm rồi ngọn cỏ hoa của bà đây. Bà thấy con lớn không? Khác chứ nhiều bà nhỉ. Sau đây con có những lời chúc gửi đến bà. Chúc bà sức khỏe dồi dào, sống lâu trăm tuổi và luôn luôn vui vẻ. Để nhìn thấy chất của bà lớn khôn từng ngày. Con luôn luôn nghĩ đến bà. Và nhớ bà. Thật sự con rất nhớ bà, nhớ rất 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 nhiều bà. Xin chào bà khỏe không? Con xin chúc bà mình khỏe, sống lâu trăm tuổi, sẽ yêu bà. Bà tôi đưa tôi ra đầu làng một mình ba đội cả trời.